Tiếng nói từ Trung tâm Không gian mạng, Tập đoàn Công nghiệp Viễn thông Quân đội Viettel. Để tạo những dấu ấn đậm nét trước khi rời xa mái trường thân yêu, các bạn học sinh đến từ lớp 12 chuyên hóa, trường Trung học phổ thông chuyên Lý Tự Trọng, Cần Thơ đã cùng nhau thực hiện bộ ảnh kỷ yếu concept phòng thí nghiệm chất như nước cất, phù hợp với đúng chuyên môn của mình. Bản quyền thuộc về Trung tâm Không gian mạng Viettel. Tuổi học trò luôn chứa đựng những phút giây nổi loạn, đó có thể là những hành động thiếu suy nghĩ, bộc phát nhất thời, hay chỉ là những trò chơi bá đạo, không thể nào đụng hàng với bất kỳ lứa tuổi nào khác. Và chính những khoảnh khắc nổi loạn ấy đã tạo ra những điều khác biệt, đặc biệt là trong chính bộ ảnh kỷ yếu cuối năm. Dịch vụ tổng hợp tiếng nói được cung cấp bởi Trung tâm Không gian mạng Viettel. Dịch vụ tổng hợp tiếng nói được phát triển bởi Trung tâm Không gian mạng Viettel. Mới đây, để tạo ra bộ ảnh đạt độ điên vô đối, đúng với bản chất của những học sinh chuyên hóa, các bạn học sinh đến từ lớp 12 chuyên hóa, trường Trung học phổ thông chuyên Lý Tự Trọng, Cần Thơ đã tạo ra một bộ ảnh kỷ yếu tuổi nổi loạn với concept là phòng thí nghiệm. Loạt ảnh kỷ yếu ghi lại những khoảnh khắc các bạn học sinh đang nổi loạn trong phòng thí nghiệm. Cảm ơn bạn đã tin tưởng sử dụng dịch vụ tổng hợp tiếng nói của Trung tâm Không gian mạng Viettel. Cảm ơn bạn đã sử dụng giọng đọc nhân tạo của Viettel. Khoác lên mình chiếc áo blue trắng, kèm theo đó là những dụng cụ quen thuộc trong phòng thí nghiệm như bình thủy tinh, ống nghiệm, hóa chất. Background của căn phòng cũng được ekip thực hiện bộ ảnh chuẩn bị chu đáo, từ tấm bảng đen với vô số những ký hiệu hóa học cho đến những cây đèn studio chiếu sáng nhằm phục vụ cho bộ ảnh. Tất cả những yếu tố trên đã tạo nên một album kỷ yếu với màu sắc ma mị nhưng cũng không kém phần độc đáo, mới lạ. Bộ ảnh kỷ yếu của các bạn học sinh đến từ lớp 12 chuyên hóa, trường Trung học phổ thông chuyên Lý Tự Trọng, Cần Thơ. Huỳnh Hữu Bảo Long, một photographer còn khá trẻ đang sinh sống và làm việc tại Cần Thơ, cũng là chủ nhân của bộ ảnh kỷ yếu tuổi nổi loạn, chia sẻ về ý tưởng độc đáo này. Ý tưởng của concept kỷ yếu trên là của các bạn học sinh, bắt nguồn từ áp lực học tập, các kỳ thi liên tục và ngay cả những lo lắng về tương lai sau này. Nếu sợ chết quá thì cũng có thể là điên thực giọng đọc được phát hành bởi Trung tâm Không gian mạng Viettel. Bản quyền thuộc về Trung tâm Không gian mạng Viettel. Tuy bộ ảnh trên vẫn chưa được hoàn hảo do công tác chuẩn bị cận kề, lịch học thêm và ôn thi của các bạn đều kín, thế nhưng khi ra sản phẩm thì các thành viên trong lớp đều rất hài lòng và hạnh phúc. Ý tưởng của concept này bắt nguồn từ chính các bạn học sinh thả ta ra, ta muốn tiếp tục nghiên cứu. Cũng theo chia sẻ của Bảo Long, chàng trai này rất mê những ánh đèn đầy màu sắc trong bộ phim điện ảnh Hai Phượng nên quyết định sử dụng nhiều chân đèn studio khác nhau để tạo nên màu sắc cho album ảnh kỷ yếu. Cảm ơn bạn đã tin tưởng sử dụng dịch vụ của Trung tâm Không gian mạng Viettel. Bạn đang nghe tiếng nói nhân tạo, phát thanh từ Trung tâm Không gian mạng Viettel. Khi được hỏi về những khó khăn trong quá trình thực hiện bộ ảnh, Bảo Long không ngại chia sẻ những câu chuyện dở khóc dở cười của cả ekip thực hiện. Đây là lần đầu tiên nhóm mình mang những cây đèn studio vào môi trường học đường. Những cây đèn này khá nặng, mà phải mang lên đến tận tầng 4 của trường, đó cũng là trở ngại đầu tiên của mình. Ngoài ra, cả nhóm phải chạy lên chạy xuống cả chục lần 4 tầng lầu đó trong một ngày. Dịch vụ tổng hợp tiếng nói được phát triển bởi Trung tâm Không gian mạng Viettel. Giọng đọc cung cấp bởi Tập đoàn Công nghiệp Viễn thông Quân đội Viettel. Vì thay đổi cảnh quay liên tục cho kịp tiến độ nên nhóm mình phải hoạt động hết công sức, có tận cả phương án B khi trời mưa là chiến đấu luôn dưới mưa, nhưng may mắn được trời thương nên không mắc phải cơn mưa nào. Dịch vụ tổng hợp tiếng nói được phát triển bởi Trung tâm Không gian mạng Viettel. Hình ảnh hậu trường của buổi thực hiện bộ ảnh kỷ yếu, đèn studio, các dụng cụ hóa học đều được chuẩn bị rất chu đáo. Long cũng nói thêm, bộ ảnh trong phòng thí nghiệm chúng mình phải chuẩn bị ánh sáng gần 45 phút với 4 cây đèn studio và 3 cây đèn màu, tổng cộng là 7 cây. Bên cạnh đó cũng phải tạo khói và hóa trang cho các bạn để đạt độ điên chấp nhận được, không gây phản cảm. Cảm ơn bạn đã sử dụng dịch vụ của Trung tâm Không gian mạng Viettel. Ngoài ra, anh chàng cũng hài hước chia sẻ rằng giáo viên của lớp này quá dễ thương, hỗ trợ hết mình các cảnh chụp và tạo điều kiện tuyệt vời cho mọi người hoàn thành tốt được mọi phân cảnh. Giọng đọc cung cấp bởi Tập đoàn Công nghiệp Viễn thông Quân đội Viettel. Giọng đọc được nghiên cứu và phát triển bởi các kỹ sư Trung tâm Không gian mạng Viettel.
cùng xem qua loạt ảnh kỷ yếu vô cùng độc đáo nằm trong album tuổi nổi loạn của các bạn học sinh đến từ lớp 12 chuyên hóa, trường Trung học phổ thông chuyên Lý Tự Trọng, Cần Thơ này nhé. Bào chế các dung dịch hóa học ta sắp thành công rồi, lại thất bại. Ha ha ha, ở đây sương khói mờ nhân ảo nữ điều chế, đừng nhìn ta, làm như thế này có đúng không ta? Ta thành công thật rồi. Tình yêu trong phòng thí nghiệm xin chào, chúng tôi là 12 chuyên hóa ảnh. Bảo Long.